khấu lễ trao giải Asia Star Award được trang hoàng lộng lẫy ánh sáng, âm nhạc, hoa và hàng trăm máy quay trực tiếp khắp châu Á. Các nghệ sĩ, ngôi sao, đạo diễn, phóng viên đều có mặt và hơn 1 tỷ khán giả đang theo dõi qua màn hình trực tuyến. Tất cả chờ đợi giây phút đặc biệt giải nữ diễn viên xuất sắc nhất châu Á. Tại lễ trao giải Phi Thiên lần thứ 34, Triệu Lệ Dĩnh đã giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn trong bộ phim Gió Thổi Nửa Hè, đánh bại Đường Yên, Lưu Lâm, Dương Dung và Lý Canh Hy, trở thành chủ đề nóng nhất của đêm trao giải. Khi người trao giải Trương Nhược Vân và Trương Uyển Nghi chính thức công bố danh sách người chiến thắng, Triệu Lệ Dĩnh thở phào nhẹ nhõm, đứng dậy cúi chào khán giả. Tần Chí Lôi ngồi cạnh cũng ôm Triệu Lệ Dĩnh thật chặt. Lưu Lâm và Dương Dung, hai người cũng được đề cử, cũng nhìn Triệu Lệ Dĩnh với ánh mắt tán thưởng. Dưới ánh mắt dõi theo của mọi người, Triệu Lệ Dĩnh bước về phía khoảnh khắc vinh dự của mình. Vừa bước lên sân khấu, Triệu Lệ Dĩnh đã rơi nước mắt. Sau khi nhận cúp, cô nghẹn ngào phát biểu nhận giải. Cô nói mình chưa chuẩn bị bài phát biểu và nghĩ rằng mình sẽ không có cơ hội. Giọng cô thực sự run rẩy. Cô cảm ơn đoàn làm phim Gió Thổi Nửa Mùa Hạ 2 lần.